Ok. Gì vậy ạ? Tám điểm rưỡi ạ. Cao thế. 8 điểm. Năm điểm các bạn, 5 điểm rồi các bạn. 3, 2, 1 bắt đầu. Đấy. 3, 2, 1 hết rồi. Phải có thể lấy được cái bộ váy, cái voan cũng xinh này, xong cái khăn, cái găng tay cũng 9 điểm rưỡi. Ôi quên không lấy đồ bên trong, váy ở bên trong rồi nhá. Lấy cả váy bên trong thì rất là hợp với giá Thư. Ôi 8 điểm. Ôi lấy được bộ đồ hợp tôn dáng quá con ơi.